Đồi cát Nhân Trạch Quảng Bình là một trong những địa điểm hấp dẫn và nổi tiếng tại Quảng Bình. Đến đây, bạn sẽ có cảm giác như đang lạc vào một sa mạc hoang dã với bãi cát trắng mịn tuyệt đẹp cùng trò chơi trượt cát đầy thú vị và sảng khoái. Chỉ cần nghe đến thôi đã thấy hấp dẫn, muốn xách ba lô lên và đi ngay lập tức. Đồi cát Nhân Trạch thuộc địa phận của xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, cách trung tâm thành phố Đồng Hới khoảng 8 km. Bạn rất dễ để di chuyển tới địa điểm này bằng xe máy hoặc ô tô. Để thuận tiện ghé tới, bạn nên đi theo định vị Google nhé. Khung cảnh của đồi cát Nhân Trạch vẫn giữ nguyên vẻ đẹp hoang sơ, hùng vĩ. Những dải cát trắng mịn màng trải dài dọc theo bờ biển xanh ngắt như một dải lụa mềm mại ôm lấy đại dương mênh mông. Trên dải cát trắng mịn bao la, điểm nhấn là những bụi cây xanh mướt với sức sống mãnh liệt, chịu đựng nắng gió của cồn cát để sinh tồn. Những vân cát ở đây thay đổi hình dạng, màu sắc liên tục do chịu tác động của gió biển, của khí hậu làm cho du khách mỗi lần đặt chân đến đây đều cảm thấy mới lạ và thú vị. Vào buổi sớm, khi những tia nắng yếu ớt bắt đầu chiếu xuống, du khách sẽ thấy cát có màu trắng tinh, mịn màng, khi nắng lên cát chuyển màu vàng rực, đến sẩm tối lại có màu xám trắng. Thật là kỳ diệu đúng không nào? Có lẽ chính bởi thế mà người ta vẫn hay gọi cồn cát Nhân Trạch là thiên đường cát của Quảng Bình. Không chỉ vậy, bạn còn có cơ hội chinh phục những đồi cát cao vút, lên tới gần 100 m, như những ngọn núi cát uy nghiêm thách thức lòng can đảm của bất kỳ ai muốn khám phá. Bạn có thể đến đồi cát bất cứ giờ nào trong ngày, mỗi khoảnh khắc sẽ mang đến một vẻ đẹp khác nhau. Tuy nhiên, bạn nên đi vào sáng sớm hoặc cuối giờ chiều, vào mùa hè để tránh cái nắng oi bức vào giữa trưa. Khi bước chân trên cát bạn sẽ cảm nhận được sự mềm mại, hơi nóng và màu vàng óng ả của cát. Lên tới đỉnh đồi, bạn sẽ được chiêm ngưỡng những triền cát mênh mông, trải dài đến tận chân trời, mà còn được tham gia vào vô số trò chơi thú vị độc đáo, chỉ có tại đây. Không khí trong lành và thiên nhiên hoang sơ sẽ mang đến cho bạn những phút giây thư giãn tuyệt vời. Với lợi thế có những đồi cát cao và dốc, chẳng có gì thú vị hơn việc lao mình từ đỉnh đồi cát xuống dưới thấp, tận hưởng cảm giác bay bổng giữa không gian thoáng đãng và tự do của Nhân Trạch. Trò chơi trượt cát tại đây đã trở thành hoạt động được nhiều du khách yêu thích. Không chỉ là một trò giải trí, trượt cát còn mang lại những tiếng cười sảng khoái, những khoảnh khắc vui vẻ và gắn kết bên bạn bè và người thân. Đó là một trải nghiệm đáng thử ít nhất một lần trong đời. Dịch vụ thuê ván trượt với mức giá khoảng 30.000 giờ. Ngoài ra, nếu bạn không thích trượt ván thì có thể đi bộ ngắm cảnh, chơi các trò team building tập thể vui nhộn hay đơn giản là hít thở không khí trong lành, giải tỏa stress. Với mọi hoạt động và trải nghiệm tại đây, đồi cát Nhân Trạch hứa hẹn sẽ mang đến cho bạn những kỷ niệm khó quên. Lưu ý, bạn nên mang theo mũ, quần áo dài tay và kem chống nắng. Mang theo đồ ăn và nước uống vì đường lên đến đỉnh đồi khá vất vả, nếu đi xuống là về luôn. Khi trượt nhớ đảm bảo an toàn, không nên để cát bay vào mắt. Đi vào sáng sớm hoặc chiều tối. Phải đi cùng bạn bè mới có thể chơi được môn này, vì cần có người đẩy từ phía sau. Vì đồi cát còn hoang sơ và chưa được đầu tư khai thác nhiều nên dịch vụ còn rất thiếu thốn. Đồi cát Nhân Trạch còn là điểm check-in lý tưởng cho những ai yêu thích chụp ảnh và sống ảo. Với gió nhẹ nhàng, bầu trời trong xanh và những triền cát trải dài miên man, nơi đây thực sự là góc sống ảo cực chất, chỉ cần đứng vào là có ngay những bức ảnh tuyệt đẹp. Mỗi góc chụp đều mang đến vẻ đẹp độc đáo, tạo nên những bức ảnh để đời đầy ấn tượng và phong cách. Đây chắc chắn là điểm đến không thể bỏ qua cho những ai muốn ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất trong hành trình khám phá của mình. Đồi cát Nhân Trạch không chỉ nổi tiếng với vẻ đẹp thiên nhiên hoang sơ mà còn có một nền văn hóa độc đáo và phóng khoáng, phản ánh sự giao thoa giữa con người và thiên nhiên. Vùng đất này từ lâu đã là nơi sinh sống của những người dân bản địa, sống phụ thuộc vào biển cả. Văn hóa nơi đây mang đậm nét mộc mạc, giản dị nhưng rất sâu sắc. Các nghi lễ, lễ hội của người dân nơi đây thường xoay quanh các hoạt động về ngư nghiệp, làng chài và các nghề truyền thống như đan lát, chế biến thủ công các sản phẩm từ rơm tre. Nhân Trạch là nơi bạn có thể tham quan chợ quê vào buổi sáng. Người dân địa phương sau một đêm đi đánh bắt hải sản sẽ tập kết tại chợ cá Nhân Trạch vào sáng sớm. Bạn có thể đến sớm để mua các loại với hải sản tươi sống giá rẻ. Nếu bạn đang tìm kiếm một địa điểm mới mẻ tại Quảng Bình để khám phá, hãy dừng chân tại đồi cát Nhân Trạch nhé. Chắc chắn sẽ mang lại cho bạn những trải nghiệm tuyệt vời và khó quên.